Thank you, Janet. The reason we call for a press conference today is to address some of the confusions that are out there within as well as without the Vietnamese community. Cảm ơn Janet. Lý do mà chúng tôi hôm nay có tổ chức buổi họp báo này bởi vì có rất nhiều sự thắc mắc và chưa được hiểu bên ngoài cộng đồng về vấn đề tái kiểm phiếu, và đó là lý do chúng tôi muốn làm cho rõ ràng vấn đề này. The recount process is a relatively uncommon occurrence. Not to say that it doesn't happen, but we don't run across this situation every day. And certainly this is the first time where it happens to two Vietnamese American candidates. Vấn đề tái kiểm phiếu, đếm phiếu lại không phải là một cái chuyện bình thường, thông thường và ít khi xảy ra, nhất là đối với người cộng đồng Việt Nam chúng ta, và đây là lần đầu tiên có thể nói là trong lịch sử và xảy ra giữa hai ứng cử viên Việt Nam. There are certain statements that are made within the Vietnamese community that are designed to create confusion and uncertainty as far as the status of the election that took place last week. Đã có nhiều phát biểu cũng như nhiều lời nói đã được đưa ra không đúng sự thật, mục đích để gây lên những cái thắc mắc, hoài nghi và khó hiểu đối với cử tri trong vấn đề này. At this time, we know the election has been certified. Giờ phút này chúng tôi biết rằng cuộc kiểm phiếu đã được chính thức xác nhận. But the result is not final. Nhưng mà kết quả vẫn chưa hoàn toàn kết thúc. As Councilwoman Janet Nguyen has indicated earlier, we have already filed a request for a recount. Như nghị viên Janet Nguyễn đã cho biết là chúng tôi đã chính thức yêu cầu có một cuộc tái kiểm phiếu. And in this recount, we will look at all of the ballots to make sure that they are all accurate and correctly counted for each of the candidates. Tái kiểm phiếu này mục đích là chúng tôi sẽ coi lại tất cả từng mỗi lá phiếu để biết chắc rằng mỗi lá phiếu đều có một cái đều chính xác và thích hợp cho mỗi ứng cử viên. The one thing I want to stress, and that is every process has a built-in margin of error. Có một điều trong cái việc tái kiểm phiếu này là bởi vì máy đếm phiếu luôn luôn có những cái tỷ lệ sai lầm. And the margin of error for the system that is employed by the County of Orange has a margin of error of errors between 1% to 1.6%. Cái hệ thống kiểm phiếu qua những cái máy kiểm phiếu thì của quận Cam này có một cái tỷ lệ thường có một cái tỷ lệ sai lầm là từ 1 chấm cho tới 1.6%. And so with the number of ballots, approximately 46,000 that we have in this case, that would translate to anywhere between 460 votes and 800 votes. Với tổng số phiếu mà vừa qua đã đi bầu là khoảng 46.000 lá phiếu, thì với cái tỷ lệ mà sai suất đó thì có thể xảy ra có khoảng 460 cho đến khoảng 800 phiếu có thể là sai lầm. So therefore, with a margin of difference of 7 votes, we are well within that margin of error. Cho nên sự khác biệt của chúng tôi chỉ có 7 lá phiếu, nó nằm ở trong cái khuôn khổ, có thể nằm trong cái khuôn khổ của những lá phiếu sai lầm đó. So even if we do not take into account anything else, such as a possible voters fraud or anything else, any other issue, if we are just looking at the accuracy of the process of the machine itself, the difference of 7 votes requires that we have to do a recount. Cho dù chúng tôi không có đưa ra những cái vấn đề chẳng hạn pháp lý khác như là có một số phiếu có thể bị coi là bất hợp lệ, nếu cho dù chúng tôi không đặt những vấn đề đó ra, nhưng mà chỉ riêng với cái tỷ lệ sai suất của cái hệ thống kiểm phiếu thì chúng tôi cũng cảm thấy với cái 7 lá phiếu này cũng nằm trong cái quyền để chúng tôi có thể đòi hỏi một cái sự tái kiểm phiếu. About a year ago, we had another recount between Pat Bates and Tom Harmon, where the difference was over 200 votes, and there was a recount in that case as well. Cách đây 2 năm có một cuộc kiểm phiếu giữa hai ứng cử viên người Mỹ là Tom Harmon và Pat Bates, là có khoảng 200 lá phiếu sai biệt. I apologize, it's Diane Harkey. I misspoke. And so what we have here is a difference that is 1/30th of what we talked about in the other race, and they had a recount. So therefore, what is happening here is not something that is illogical and certainly not illegal, contrary to what you might have been told. Những
cái sự khác biệt của sai biệt của những kết quả cuộc bầu cử đó khoảng 130 lá phiếu mà vẫn còn phải cần đếm đợi, thì cho nên cái sự khác biệt của chúng tôi nó không có cái gì là bất thường hay là không có cái gì là trái hay là sai trái như một số người đã nói ra trong những ngày qua. There was an election up in San Francisco where the challenger, the one who asked for a recount, was behind by 34 votes, and she ended up being the winner. Can you repeat, please? Yeah. There was an election up in San Francisco where the challenger, who was behind, who asked for a recount, and that candidate was behind by 34 votes, and she ended up being the winner. Có một cái cuộc bầu cử trong vùng San Francisco mà người thua phiếu chỉ thua có 34 phiếu, sau khi cuộc tái kiểm phiếu xác nhận trở lại thì từ thua 34 phiếu, người đó đã trở thành người thắng cử. The community has come out in precedented number to participate in this election.